Nếu bạn là con người thì sẽ thấy cảnh tượng sau ở khắp mọi nơi thời gian gần đây. Thế giới đang khủng hoảng Covid-19, một dạng virus corona. Virus nha, chứ không phải cái này. Nhưng cách phòng dịch mà hầu hết mọi người đang thực hiện thì... thua. Chào, mình là Trái. Đầu tiên thì mình muốn nói là vlog này không phải là để trích dẫn đường link hoặc là video từ Tổ chức Y tế Thế giới hoặc là Bộ Y tế Việt Nam, vì chắc hẳn là mọi người đều đọc những thông tin này rồi. Còn nếu ai chưa đọc thì mình làm vlog này đơn giản là vì nếu mà các bạn đọc tin tức những ngày gần đây thì sẽ thấy là tình hình dịch ở Việt Nam nói riêng và thế giới nói chung đang diễn biến xấu đi. Nhưng mà khi quan sát bạn bè và người thân xung quanh mình phòng dịch thì mình để ý là mọi người không thực sự làm đúng các biện pháp phòng dịch. Thế nên vì sức khỏe cộng đồng, sau đây là 4 phương pháp phòng dịch và cách thực hiện cho đúng. Đầu tiên là khẩu trang. Để đeo khẩu trang cho đúng thì bạn hãy tưởng tượng mình là một cô gái thẳng. Để ưỡn ngực lên xíu. Và hai bề mặt tiếp xúc này là bà mẹ chồng. Tức là sao? Tức là tuyệt đối không được đụng vào. Đụng là toan. Luôn luôn cầm vào quai khẩu trang khi sử dụng. Cái quai là người chồng yêu dấu của bạn đe. Trong quá trình đeo, tuyệt đối không như thế này. Nếu vô tình chạm vào thì đi rửa tay ngay lập tức. Lúc tháo ra cũng vậy, cầm vào một bộ phận yêu dấu nào đó của chồng bạn, tháo ra và vứt đi ngay ngắn. Tuyệt đối không dùng lần hai, không ai có nhu cầu gặp mẹ chồng hơn một lần. Khi bạn đi ra ngoài đường thì lớp ngoài của khẩu trang là nơi tiếp xúc trực tiếp với vi khuẩn và virus. Thế nên là bằng bất cứ giá nào bạn cũng không được để tay mình chạm vào đây. Xong rồi cho vào mặt trong hoặc là đưa lên mặt mà chưa rửa sạch. Đấy là lý thuyết, còn thực tế thì mình cam đoan là bạn sẽ luôn gặp những tình huống như thế này. Khó thở quá. Đói thế. Để cho dễ nhớ thì bạn chỉ cần lưu ý hai điều. Điều thứ nhất là cấm tay của bạn chạm vào mặt trong. Nếu mà lỡ chạm thì cứ vứt khẩu trang đi, xài cái mới. Đừng cố gắng ngồi nhớ xem là bạn đã rửa tay sạch hay chưa hay là sao đó. Điều thứ hai là khi đụng tay vào mặt ngoài thì bạn không nhất thiết phải thay khẩu trang, nhưng mà bạn phải rửa tay ngay lập tức. Rửa tay thường xuyên là vô cùng quan trọng vì một số nghiên cứu chỉ ra rằng Covid-19 có thể tồn tại ở môi trường bên ngoài từ vài tiếng cho tới vài ngày, tùy thuộc vào cái điều kiện môi trường đó. Tức là nếu mà lỡ có ai bị virus, xong rồi ho vào cái nắm cửa, sau đó bạn cầm cái nắm cửa ấy, rồi đưa tay lên mặt, thì khả năng cao là bạn cũng sẽ bị lây nhiễm. Vì vậy bạn cần phải rửa tay thường xuyên khi tiếp xúc với nhiều bề mặt khác nhau ở ngoài đường. Và quan trọng nhất là bạn phải rửa tay đúng cách. Đây là cách bình thường mọi người hay rửa. Để phòng chống virus thì bạn cần phải kỳ cọ tất cả ngóc ngách bề mặt bàn tay trong thời gian tối thiểu từ 20 tới 30 giây. Và cũng đừng quên giữ khoảng cách nhất định với người có dấu hiệu nhiễm bệnh. Thế này là quá gần nếu thằng này ho vào mặt bạn. Ok hơn nè.
Tuy nhiên khẩu trang, rửa tay và giữ khoảng cách sẽ khó để thực hiện 100% vì Việt Nam chưa hoàn toàn bùng phát dịch. Mình nhấn mạnh ở đây là bùng phát nha, vì nếu mà bùng phát thì nó phải giống như là Hàn Quốc hoặc là Ý á. Thì mặc dù chúng ta có rất là nhiều tin xấu dạo gần đây, nhưng mà thực sự thì tình hình đất nước mình vẫn còn khá là an toàn. Vì chưa bùng phát nên mọi sinh hoạt cộng đồng chỉ hạn chế chứ không tạm hoãn. Người lớn thì vẫn đi làm, học sinh thì đã đi học. Khi mỗi ngày đều phải ra đường và tiếp xúc với rất nhiều người như vậy thì rất là khó để giữ tay và mặt của bạn sạch hoàn toàn. Cho nên biện pháp phòng dịch quan trọng nhất lúc này theo ý kiến cá nhân của mình đó là tăng sức đề kháng. Dành cho những ai chưa biết thì hiện nay chưa có thuốc đặc trị Covid-19. Khi bạn mắc bệnh thì hệ miễn dịch sẽ gây ra những triệu chứng như là ho, sốt, khó thở, rồi tự giết virus. Chính xác luôn, bạn sẽ tự giết virus. Đó là lý do người ta hay bảo người lớn tuổi thì có nguy cơ tử vong cao hơn là người trẻ. Vì thường thì người lớn tuổi có hệ miễn dịch kém hơn người trẻ. Mình nói là thường thôi nha, chứ không phải là cứ già là yếu. Nhiều bác kiểu gật. Vậy vai trò của bệnh viện là gì? Bệnh viện giúp bạn điều trị các triệu chứng để sống đủ lâu cho hệ miễn dịch đào thải con virus. Nó giống như là tướng support khi mà bạn chơi game á. Bác sĩ y tá chỉ đứng xung quanh để bơm máu, bơm mana, bơm phép. Mỗi khi bạn dính đam ho, đam khó thở, đam hắt xì từ con boss Covid. Nhưng mà chỉ có duy nhất bạn đánh solo với nó thôi. Thế nên để giết được nó thì bạn cần phải tự farm, tự cày level cho đủ khỏe bằng dinh dưỡng. Và thể dục. Mình thì không phải là người làm trong ngành y tế nên những kiến thức mình chia sẻ vừa rồi chỉ là lấy từ các thông tin chính thống ở trên mạng mà thôi. Thế nên chẳng may mình có lỡ sót phần nào thì các chuyên gia hãy comment để mình và mọi người được giáo dục hơn nha. Chứ đừng có chửi rủa kiểu như là cái thằng này không biết cái gì. Vì thật sự mà nói thì mình cũng không biết cái gì. Phòng bệnh đúng cách là vô cùng quan trọng, nhưng mà mình nghĩ còn một cái quan trọng không kém, đó là văn hóa phòng bệnh. Bệnh nhân thứ 17 là bài học đắt giá cho việc chúng ta không được có tâm lý chủ quan trong việc bảo vệ sức khỏe của bản thân và cộng đồng. Bạn không thể nào nhìn virus bằng mắt thường, đúng không? Và các biện pháp phòng dịch sẽ không bao giờ là tuyệt đối. Ngay cả 3 con sâu mà cũng chỉ phòng cho bạn khoảng 98%. Thế nên đừng nghĩ rằng hôm nay chắc không tới mình đâu. YOLO. Tóm lại là khi xem xong video này thì mình muốn các bạn rút ra được 2 điều. Điều thứ nhất là hãy đọc kỹ các thông tin chính thống để bảo vệ sức khỏe cho bản thân, gia đình và bạn bè trong mùa dịch. Điều thứ hai là hãy phòng dịch một cách có ý thức và văn minh. Ok, hôm nay nói thế thôi. Nếu thích thì like, share, đăng ký kênh và đừng quên nhấn vào chuông nhận tất cả thông báo để không bỏ lỡ video mới của mình. Hẹn gặp các bạn vào tuần sau và nhớ giữ sức khỏe. Đập tay cái.